Xin chào các bạn, hôm nay Hà Thanh sẽ giới thiệu món canh gà nấu nấm, một món canh thanh mát và bổ dưỡng, rất được ưa chuộng. Cách làm: chuẩn bị nguyên liệu: thịt gà 500g, phần lườn, đùi hoặc xương để nấu nước dùng. Nấm 300g, có thể dùng nấm rơm, nấm hương, nấm kim châm hoặc kết hợp nhiều loại. Hành tím 2 củ, hành lá, rau mùi, ngò gí 1 ít, gia vị: hạt nêm, nước mắm, muối, tiêu xay, dầu ăn. Các bước thực hiện: sơ chế nguyên liệu: thịt gà, rửa sạch, chặt thành miếng vừa ăn. Nếu dùng xương gà, bạn có thể trần sơ qua nước sôi để làm sạch và khử mùi hôi. Ướp thịt gà với 1 muỗng cà phê hạt nêm và một chút tiêu xay. Nấm: rửa nấm thật sạch. Nếu dùng nấm hương khô, bạn cần ngâm nấm trong nước ấm khoảng 15 phút cho nấm nở mềm, sau đó rửa lại và cắt chân. Nấm rơm thì cắt bỏ phần gốc dính đất, nấm kim châm cắt bỏ gốc và tách nhỏ. Các loại nấm đều trần qua nước sôi. Các nguyên liệu khác: hành tím bóc vỏ, băm nhỏ. Hành lá, rau mùi rửa sạch và cắt nhỏ. Chế biến: bắc nồi lên bếp, cho một chút dầu ăn và phi thơm hành tím băm. Cho thịt gà đã ướp vào xào săn khoảng 5 phút. Đổ khoảng 1 đến 1,5 lít nước vào nồi, đun sôi. Khi nước sôi, hớt bọt thường xuyên để nước canh được trong. Sau khoảng 15 đến 20 phút, khi thịt gà đã mềm, cho các loại nấm vào. Đun thêm khoảng 5-7 phút cho nấm chín tới. Nêm nếm lại gia vị với một chút muối, hạt nêm và nước mắm cho vừa ăn. Trình bày và thưởng thức: múc canh ra tô, rắc hành lá và rau mùi lên trên. Có thể thêm một chút tiêu xay để tăng hương vị. Món canh gà nấu nấm ngon nhất khi ăn nóng, dùng kèm với cơm trắng. Vị ngọt của gà và nấm hòa quyện sẽ làm bữa cơm thêm phần hấp dẫn. Những điều lưu ý: chọn nấm tươi ngon, nên chọn nấm có màu sắc tự nhiên, không bị dập nát hay có mùi lạ. Sơ chế nấm cẩn thận, rửa nấm nhẹ nhàng để không làm nấm bị nát. Nếu dùng nấm hương khô, nên ngâm đủ thời gian để nấm mềm đều. Thời gian nấu: không nên nấu nấm quá lâu vì nấm sẽ bị dai và mất độ giòn. Chỉ nên nấu khi thịt gà đã gần chín. Canh gà nấu nấm là một món ăn thanh đạm nhưng lại vô cùng bổ dưỡng và thơm ngon. Nước canh được ninh từ xương gà có vị ngọt thanh tự nhiên, kết hợp với hương thơm đặc trưng và vị ngọt umami của các loại nấm. Món ăn này không chỉ dễ làm mà còn rất tốt cho sức khỏe, phù hợp cho mọi lứa tuổi và có thể dùng trong bữa ăn hàng ngày hoặc các dịp đặc biệt. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn tiếp theo về các món ăn ngon, hãy nhấn nút đăng ký, subscribe và theo dõi kênh YouTube Hà Thanh nhé. Hẹn gặp lại!